Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, La Molly Version là một bộ phim hài gợi cảm năm 1975 của Ý, được phát hành quốc tế với nhiều tiêu đề khác nhau như Ất Lát, Valentina, The Virgin Bride và You Got to Have Had do Marino Girolami đạo diễn. Bộ phim kể về Valentina, một phụ nữ trẻ xinh đẹp, kết hôn với người chồng trẻ trung và giàu có Giovannino. Nhưng Valentina thất vọng vì chứng bất lực của Giovannino và do đó không thể làm tình với cô trong tuần trăng mật của họ. Căng thẳng gia tăng và họ sắp phải chia tay cuộc hôn nhân, cho đến khi một khách du lịch người Pháp làm thỏa mãn Valentina, trong khi Giovannino tìm lại được sự hưng phấn từ mẹ vợ. Bộ phim có sự tham gia của các diễn viên Edward Fenech, Renzo Montalbani, Carol Baker, Ray Lovelock, Maria Rosaria Riozzi và Gabriela Zorzelli. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của bộ phim. Giovannino cùng vợ Valentina đang trở về nhà sau khi kết hôn. Khi ở trên thuyền trở về nhà, họ bị một nhóm du khách trẻ người Pháp chú ý vì họ là cặp đôi nóng bỏng. Hai cô gái trong nhóm đang bàn tán về Giovannino. Họ thực sự thích thú với vẻ đẹp trai lộng lẫy của anh ta, trong khi Valentina lọt vào mắt xanh của chàng thanh niên trẻ Maurice. Khi trở về nhà, cặp đôi cố gắng quan hệ tình dục một vài lần, nhưng Giovannino luôn mất đi sự hưng phấn khi đang giữa chừng. Lucia, mẹ của Valentina, yêu cầu Federico, chú của Giovanni, làm điều gì đó để khắc phục vấn đề của con rể bà. Federico bắt đầu lên kế hoạch. Anh ta bắt người giúp việc quyến rũ Giovannino sau bữa tối. Khi cô hầu gái và Giovannino bắt đầu làm tình, Federico cố tình làm gián đoạn họ để Giovannino lên lầu và hoàn thành công việc còn lại với vợ của mình. Giovannino đi vào phòng ngủ của họ và bắt đầu làm tình với Valentina, nhưng sau đó sự hưng phấn của anh ta lại biến mất. Tin tức về chứng bất lực của Giovannino lan truyền nhanh chóng, và ngay sau đó có rất nhiều người đàn ông sẵn sàng làm thỏa mãn Valentina, bao gồm cả người chú đa tình của Giovannino, Federico, và luật sư của họ, Candura. Nhưng Valentina chống lại những bước tiến của họ. Mặt khác, Giovannino ngày càng cảm thấy nhàm chán với cuộc sống hôn nhân không tình dục của họ, và càng trở nên khó khăn hơn bởi những cuộc trốn chạy tình dục liên quan đến anh trai Gianfranco và người vợ Đức vô độ của anh ta, Brigitte. Sau cuộc tranh luận sôi nổi trên bàn ăn với chồng và cả gia đình, Valentina tức giận bỏ đi. Chồng cô Giovannino và mẹ cô Lucia đuổi theo để tìm kiếm cô, nhưng trời bất ngờ đổ mưa to. Giovannino và Lucia bị mắc kẹt trên con thuyền bị chết máy. Họ buộc phải tá túc trong một ngôi nhà tranh bị bỏ hoang. Tại đây, Giovannino đau khổ tự trách móc mình và nhận được sự an ủi từ Lucia. Cuối cùng, Giovannino tìm lại được sự hưng phấn của mình trong vòng tay mẹ vợ. Trong khi đó, Maurice nhìn thấy Valentina đang khóc bên vệ đường nên đề nghị đưa cô về trại của mình. Họ cũng nhanh chóng có một cuộc làm tình ngay sau đó. Đây là một bộ phim hài gợi cảm cổ điển rất phổ biến ở Ý trong thập niên 70. Có rất nhiều phụ nữ đẹp với nhiều cảnh khỏa thân đầy khiêu khích. Những cuộc tranh cãi nghiêm túc được diễn ra rất dễ dàng, với rất nhiều cảnh hài hước và tình dục. Edward tuyệt đẹp hơn bao giờ hết. Thật khó tin bất kỳ người đàn ông nào lại mắc chứng bất lực trước vẻ đẹp của cô ấy. Nhưng trong bộ phim này, đó là Ray Lovelock trong vai người chồng Giovannino của Edward, người đã không thể viên mãn cuộc hôn nhân với người vợ mới xinh đẹp Valentina. Cũng hơi khó hiểu khi đạo diễn Marino Girolami chọn nữ diễn viên người Mỹ Carol Baker vào vai mẹ của Edward Fenech, vì hai nữ diễn viên không chênh lệch nhau nhiều về tuổi tác và trông không có gì giống nhau. Mặc dù vậy, Carol Baker đã hoàn thành tốt vai diễn của mình. Cô ấy có sự chín chắn và phong thái của một phụ nữ trưởng thành và rất xinh đẹp. Renzo Montalbani một lần nữa lại thể hiện sự vô cùng hợp lý khi vào vai người chú lông lá và thừa cân nhưng ham mê tình dục của Giovannino, người quan tâm đến việc giúp đỡ, nhưng bản thân anh ta lại quá bận rộn với việc cày xới dàn diễn viên nữ quyến rũ và sẵn sàng khỏa thân bất cứ khi nào trong bộ phim. Tôi thích cách trình bày của bộ phim. Sự chỉ đạo của Marino Girolami là phù hợp và khá hiệu quả đối với những bộ phim trong thể loại này. Người vợ trong bộ phim có tính cách vô cùng dễ chịu.
Có những cảnh tuyệt vời cho thấy những người hàng xóm cố gắng lợi dụng sự đau đớn của người vợ và cố gắng giúp cô ấy bằng cách cố gắng dụ dỗ cô ấy. Khi Valentina vào trong văn phòng để lấy tài liệu, luật sư đi theo cô ấy, sau đó cố gắng tán tỉnh cô ấy bên trong văn phòng. Cô ấy đang phản đối rất nhiều, nhưng ai biết được, cô ấy có thể đã nhượng bộ nếu chồng cô ấy không bước vào. Ở đoạn cuối, khi người chồng vượt qua sự nhút nhát khi trình diễn, anh ta thể hiện sự chiếm hữu nam tính khi nhận ra rằng anh ta không chỉ quan hệ tình dục với mẹ vợ, mà cả vợ anh ta cũng đã có kinh nghiệm tình dục với một người khác một cách bình thường nhưng đầy thuyết phục. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.